Có những thứ trong lịch sử loài người chưa bao giờ phai nhạt giá trị, dù qua bao cuộc chiến tranh, khủng hoảng hay thay đổi triều đại. Một trong những thứ ấy là vàng, thứ kim loại nhỏ bé mà con người đã mặc định cho nó quyền năng của sự bất tử. Vàng từng được coi là chuẩn mực vĩnh cửu của giá trị, là nơi trú ẩn an toàn nhất mỗi khi lòng người run rẩy trước bất ổn. Nhưng năm 2025, biểu tượng ấy đã bắt đầu rung chuyển dữ dội. Câu chuyện của vàng không còn là câu chuyện của những thỏi kim loại lấp lánh trong két sắt, mà trở thành một bản hòa âm hỗn loạn giữa niềm tin, nỗi sợ và lòng tham, một bản nhạc phản chiếu sự chao đảo của thế giới hiện đại. Chưa bao giờ trong thế kỷ 21, vàng lại tạo nên một cơn địa chấn tài chính mạnh mẽ đến thế. Chỉ trong vòng 10 tháng đầu năm 2025, giá vàng thế giới tăng hơn 60%, từ ngưỡng 2.000 USD ounce lên tới 4.381 USD ounce, một kỷ lục chưa từng có trong lịch sử hiện đại. Nhưng cũng chỉ cần một phiên giao dịch định mệnh vào ngày 21 tháng 10, vàng rơi tự do hơn 250 đô la Mỹ và tiếp tục rơi tự do những ngày sau đó, quét bay hàng chục tỷ USD giá trị chỉ trong vài giờ. Những cú sốc nối tiếp cú sốc, sàn giao dịch vàng ở New York đỏ rực, thị trường châu Á choáng váng, còn những người cầm vàng ở khắp nơi, từ các nhà đầu tư phố Wall cho tới người dân bình thường ở Việt Nam, đều nín thở chờ đợi xem điều gì đang xảy ra. Nếu như trước đây, các biến động kinh tế vẫn còn nằm trong phạm vi của biểu đồ và báo cáo, thì giờ đây, vàng đã bước ra khỏi trang tin tài chính để đi thẳng vào đời sống. Hình ảnh những hàng người xếp hàng từ tờ mờ sáng trước cửa tiệm vàng ở Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, không chỉ là biểu tượng của sự háo hức đầu cơ, mà còn là hình ảnh thu nhỏ của tâm lý xã hội đang lên cơn sốt. Người ta không chỉ mua vàng, họ mua niềm tin, mua sự an tâm, mua một tấm vé phòng thân giữa thời đại mà tin tức về chiến sự, lạm phát và khủng hoảng tài chính xuất hiện mỗi sáng trên màn hình điện thoại. Nhưng chớ trêu thay, niềm tin ấy vừa được mua đã bắt đầu mất giá. Chỉ một đêm sau khi giá vàng trong nước chạm đỉnh 154,6 triệu đồng một lượng, sáng hôm sau, bảng niêm yết của các cửa hàng vàng lớn đồng loạt hạ xuống 146 đến 148 triệu đồng một lượng. Người mua hôm qua mất 8 đến 9 triệu đồng một lượng chỉ sau một giấc ngủ. Cảm giác bàng hoàng lan rộng. Những người từng tự hào ôm vàng là ôm của giờ thở dài, ôm luôn cả nợ. Các diễn đàn tài chính sôi sục, báo chí chạy dòng tít đỏ rực, giá vàng lao dốc, cơ hội hay rủi ro cho nhà đầu tư. Đằng sau những con số lạnh lùng là một xã hội đang lúng túng giữa nỗi sợ và lòng tham. Khi người ta nói vàng là nơi trú ẩn an toàn, thực ra họ đang nói về một thứ sâu xa hơn, niềm tin. Niềm tin rằng dù thế giới có sụp đổ, dù tiền tệ có mất giá, vàng vẫn giữ nguyên giá trị của nó. Thế nhưng, khi vàng biến động như một đồng tiền kỹ thuật số, khi chỉ trong 24 giờ, người nắm vàng có thể mất cả năm tích góp, thì niềm tin ấy cũng bắt đầu lung lay vàng, từ biểu tượng của sự bền vững trở thành biểu tượng của sự bất an. Năm 2025 không chỉ chứng kiến biến động về giá, mà còn chứng kiến sự chuyển dịch trong ý nghĩa của vàng. Vàng không còn đơn thuần là kim loại quý, mà là tấm gương soi của nền kinh tế toàn cầu. Ở đó, người ta nhìn thấy những điều sâu hơn, sự mất cân đối giữa sản xuất và đầu cơ, giữa niềm tin và nghi ngờ, giữa chính sách và thực tế. Vàng trở thành thước đo của nỗi lo sợ, không chỉ với nhà đầu tư, mà với cả chính phủ, ngân hàng trung ương và người dân. Trên thế giới, nguyên nhân của cơn sốt vàng 2025 có thể truy về hàng loạt yếu tố: chính sách tiền tệ của Mỹ, căng thẳng Trung Đông, xung đột Nga-Ukraine, thương chiến Mỹ-Trung, và đặc biệt là làn sóng mua dòng mạnh mẽ của các ngân hàng trung ương, ước tính gần 900 tấn trong năm nay. Khi các quốc gia lớn bắt đầu tích trữ vàng thay vì USD, đó là tín hiệu rằng trật tự tài chính toàn cầu đang bị thử thách. Những dòng vốn khổng lồ từ ETF phương Tây chảy ngược về vàng, trong khi đồng USD mạnh lên, khiến vàng vừa được mua vì niềm tin, vừa bị bán vì rủi ro. Một nghịch lý trần trụi, vàng tăng vì sợ hãi, và rơi cũng vì bớt sợ. Nếu nhìn kỹ, ta sẽ thấy vàng đang kể lại một câu chuyện rộng hơn về thế giới. Một thế giới mà các đồng tiền mạnh đang dần mất vai trò thống trị tuyệt đối. Một thế giới mà niềm tin vào chính phủ, vào ngân hàng trung ương, vào thị trường cổ phiếu đều bị xói mòn. Khi mọi thứ trở nên bất định, con người tìm đến vàng như một tôn giáo kinh tế mới, nơi mà thỏi vàng thay thế cho lời cầu nguyện, xin cho tôi được an toàn. Nhưng sự an toàn nào tồn tại vĩnh viễn trong một nền kinh tế toàn cầu hóa, nơi mọi biến động ở Washington, Bắc Kinh hay Gaza có thể chạm tới giá vàng ở tiệm nhỏ tại phố Trần Nhân Tông? Vàng đang trở thành ngôn ngữ chung của lo âu nhân loại, một thước đo của bất an, chứ không chỉ là thước đo của giá trị. Tại Việt Nam, hiệu ứng này lan tỏa với tốc độ của một cơn bão. Trong khi ở Mỹ, người ta xem biểu đồ vàng để định vị rủi ro tài chính, thì ở Việt Nam, vàng đã ăn sâu vào tâm lý văn hóa.
Từ xưa, người Việt tích vàng giữ của, xem vàng là bảo chứng của sự bền vững, là quà cưới, của hồi môn, là thước đo của sự yên tâm. Bởi vậy, khi giá vàng tăng, không chỉ lòng tham được đánh thức, mà cả bản năng sinh tồn cũng lên tiếng. Người ta xếp hàng không chỉ để đầu tư, mà để bảo vệ giá trị cuộc đời mình. Nhưng trong thế giới tài chính hiện đại, niềm tin quá khứ không còn đủ để chống lại tốc độ của thị trường. Khi giá vàng tăng 60% chỉ trong vài tháng, đó không còn là tín hiệu trú ẩn, mà là dấu hiệu đầu cơ. Khi vàng trở nên nóng hơn chứng khoán, khi tin tức về vàng xuất hiện trên mạng xã hội như một xu hướng, thì mọi yếu tố an toàn đã bị thay thế bởi cảm xúc tập thể. Và chính cảm xúc ấy là mồi lửa cho cú sập 21/10. Hãy nhìn lại, trong đêm vàng rơi, thị trường không chỉ mất tiền, nó mất niềm tin. Bảng điện tử đỏ rực, sàn vàng online nghẽn lệnh, người dân Việt Nam sững sờ, và mạng xã hội tràn ngập những dòng chia sẻ nặng nề. Tôi vừa mất hết tiền tiết kiệm, mua vàng để an toàn mà giờ lại thành con nợ. Ở tầm vĩ mô, vàng là biểu đồ của giá trị, nhưng ở tầm con người, nó là biểu đồ của cảm xúc của hàng triệu người đang loay hoay trong một nền kinh tế không còn dễ đoán định. Năm 2025, vì thế trở thành một bản lề, nó không chỉ là năm vàng lập đỉnh, mà còn là năm chúng ta chứng kiến niềm tin lung lay. Từ việc các ngân hàng trung ương mua vàng để phòng thủ, đến việc người dân mua vàng để giữ của, tất cả đều cùng chung một nỗi sợ, sợ mất giá, sợ mất mát, sợ tương lai. Và chính nỗi sợ ấy, khi lan truyền thành đám đông, đã tạo nên cơn sốt vàng toàn cầu, một thứ sốt không có vaccine, chỉ có thể tự khỏi bằng sự tỉnh táo. Vàng đã, đang và sẽ luôn giữ vai trò đặc biệt trong hệ sinh thái tài chính. Nhưng những gì xảy ra trong năm 2025 cho thấy, ngay cả biểu tượng của sự vĩnh cửu cũng không thoát khỏi sự mong manh của lòng người. Vàng không phản bội ai, nó chỉ phơi bày điều con người giấu kín, khát vọng được an toàn trong một thế giới mà an toàn trở nên xa xỉ. Khi kinh tế chao đảo, vàng sáng rực. Khi niềm tin phục hồi, vàng lại mất đi sức hút. Vậy nên, điều chúng ta cần nhìn thấy không chỉ là biểu đồ giá, mà là tấm gương phản chiếu trong ánh vàng đó. Vàng đang cho thấy thế giới bất ổn đến mức nào, và cũng đang chỉ ra chúng ta phản ứng ra sao trước bất ổn. Câu hỏi không chỉ là giá vàng sẽ tăng hay giảm, mà là vàng đang phản ánh điều gì về thế giới này và về chính chúng ta. Phải chăng, khi con người đánh mất niềm tin vào đồng tiền, vào chính phủ, vào hệ thống, họ lại quay về với thứ kim loại nguyên thủy để tìm kiếm cảm giác kiểm soát? Và nếu vàng cũng không còn là nơi trú ẩn vững chắc, liệu chúng ta còn có thể đặt niềm tin vào điều gì khác ngoài chính sự tỉnh táo và kỷ luật của mình? Chính sách tiền tệ Mỹ, chiếc đòn bẩy khiến vàng bật lên rồi rơi xuống. Không một yếu tố nào ảnh hưởng đến giá vàng sâu sắc như chính sách tiền tệ của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, Fed. Khi Fed phát tín hiệu cắt giảm lãi suất, chi phí cơ hội của việc nắm giữ vàng, vốn là tài sản không sinh lãi, lập tức giảm. Dòng tiền khổng lồ từ các quỹ đầu tư, ngân hàng và cả nhà đầu tư cá nhân chuyển sang vàng để phòng ngừa rủi ro. Đó là lý do tại sao từ đầu năm 2025, khi Fed bắt đầu phát tín hiệu nới lỏng, giá vàng đã leo dốc không phanh. Nhưng thị trường không bao giờ đi theo một đường thẳng. Khi dữ liệu CPI, lạm phát tiêu dùng của Mỹ công bố cao hơn dự kiến, nhà đầu tư bắt đầu nghi ngờ liệu Fed có thật sự cắt giảm lãi suất không? Và chỉ cần một cái nhíu mày của Jerome Powell, đồng USD mạnh trở lại, lợi suất trái phiếu tăng vọt, giá vàng lập tức mất điểm tựa. Vàng tăng vì kỳ vọng, nhưng lại rơi vì chính kỳ vọng ấy vỡ tan. Đó chính là quy luật trớ trêu của thị trường hiện đại, niềm tin không cần sự thật để bùng nổ, chỉ cần một cú sốc để sụp đổ. Địa chính trị, ngòi nổ của bất ổn toàn cầu. Từ đầu thế kỷ 21, vàng luôn là đứa con của khủng hoảng. Mỗi khi chiến tranh, xung đột hay căng thẳng chính trị nổ ra, vàng lại sáng lên. Năm 2025, thế giới chứng kiến một tam giác căng thẳng mới, Nga-Ukraine vẫn chưa kết thúc, Trung Đông bùng cháy, còn Mỹ và Trung Quốc thì đối đầu thương mại. Ba điểm nóng này tạo nên một trường lực bất định lan khắp toàn cầu. Trong bối cảnh ấy, các nhà đầu tư, ngân hàng trung ương và thậm chí cả chính phủ đều chung một phản ứng, tìm nơi trú ẩn an toàn. Và nơi ấy, suốt hàng ngàn năm, vẫn là vàng. Hàng loạt quốc gia từ Trung Quốc, Ấn Độ đến Thổ Nhĩ Kỳ tăng mua vàng vào kho dự trữ, không chỉ để bảo vệ giá trị nội tệ, mà còn như một thông điệp chính trị, chúng tôi không muốn phụ thuộc hoàn toàn vào đồng USD. Chính dòng tiền này đã đẩy giá vàng lên cao trong suốt nửa đầu năm 2025. Nhưng nghịch lý lại xảy ra khi thỏa thuận hòa bình sơ bộ ở Trung Đông được công bố, thị trường thở phào, nhu cầu phòng thủ giảm mạnh và vàng rơi thẳng. Một lần nữa, vàng phản ánh tâm lý thế giới như một chiếc máy đo địa chấn, nhạy bén đến từng chuyển động nhỏ nhất của lòng người. Các ngân hàng trung ương và dòng vốn ETF, người chơi lớn ẩn mặt.
Trong bức tranh đó, ngân hàng trung ương là những người mua kiên định và im lặng. Theo dữ liệu năm 2025, các ngân hàng trung ương toàn cầu mua dòng gần 900 tấn vàng, mức cao nhất trong gần 70 năm. Trung Quốc liên tục mua thêm để đa dạng hóa dự trữ ngoại hối, Thổ Nhĩ Kỳ gom mạnh sau khi đồng Lira mất giá, còn Ấn Độ coi vàng là lá chắn cho đồng rupee. Nhưng song song với họ là một lực lượng khác, các quỹ ETF vàng. Đây là cánh tay đầu tư của hàng triệu nhà đầu tư phương Tây, những người mua vàng không cần chạm vào kim loại, chỉ cần một cú click chuột. Khi ETF mua mạnh, dòng vốn dồn vào vàng, khi họ bán tháo, giá vàng sụp như domino. Sự trỗi dậy của các quỹ ETF khiến giá vàng không còn vận động như một hàng hóa vật chất, mà như một tài sản tài chính, dễ dàng bị thao túng bởi tâm lý đám đông và thuật toán giao dịch tự động. Đồng USD và lãi suất thực, cặp bài trùng định hình vận mệnh vàng. Vàng và đồng USD giống như hai đầu cân đối của cùng một bàn cờ. Khi USD mạnh lên, vàng yếu đi, và ngược lại. Bởi vàng được định giá bằng USD, nên khi đồng bạc xanh tăng, vàng trở nên đắt hơn đối với người mua ngoài nước Mỹ. Thêm vào đó là yếu tố lãi suất thực, chênh lệch giữa lãi suất danh nghĩa và lạm phát. Khi lãi suất thực tăng, người nắm giữ tiền gửi hay trái phiếu được lợi nhiều hơn, khiến vàng vốn không sinh lợi tức trở nên kém hấp dẫn. Ngược lại, khi lãi suất thực giảm, vàng lại trở thành ngôi sao sáng. Điều đặc biệt là năm 2025, mọi biến động này xảy ra rất nhanh. Chỉ cần một báo cáo việc làm hoặc tuyên bố của Fed, lãi suất thực thay đổi trong vài giờ, kéo theo những đợt sóng vàng khổng lồ. Một thị trường toàn cầu trị giá hàng chục nghìn tỷ USD có thể rung chuyển chỉ vì một câu nói. Thế giới ngày càng phụ thuộc vào ngôn từ, và vàng, trong vai trò nơi trú ẩn, đang trở thành nạn nhân của chính sự nhạy cảm ấy. Niềm tin, truyền thông và hiệu ứng lan truyền khi tâm lý mạnh hơn cung, cầu. Nếu trong thế kỷ 20, giá vàng được quyết định bởi cung khai thác và nhu cầu tiêu dùng, thì trong thế kỷ 21, mạng xã hội và truyền thông mới là cỗ máy đẩy giá thật sự. Một dòng tweet từ CEO ngân hàng lớn, một đoạn video về dự báo vàng lên 10.000 USD ounce, hay chỉ vài hình ảnh người dân xếp hàng mua vàng lan truyền trên TikTok, tất cả có thể thổi bùng tâm lý đám đông chỉ trong vài giờ. Hiệu ứng FOMO khiến hàng triệu người đổ tiền vào vàng, dù không hiểu vì sao nó tăng. Khi càng nhiều người mua, giá càng lên, và khi giá lên, tin tức càng nhiều. Vòng lặp đó biến thị trường vàng thành một hiện tượng xã hội hơn là một bài toán tài chính. Ngược lại, chỉ cần một cú giảm giá lớn, những người từng mua vì sợ bỏ lỡ lại bán vì sợ mất trắng. FOMO biến thành nỗi sợ mất tất cả. Và cứ thế, thị trường dao động như con lắc cảm xúc khổng lồ. Vàng là nơi trú ẩn hay chiếc bẫy tâm lý? Từ xa xưa, vàng là nơi trú ẩn an toàn khi chiến tranh, khủng hoảng hay lạm phát xảy ra. Nhưng trong thế giới siêu kết nối ngày nay, khái niệm ấy đang biến dạng. Khi hàng triệu người cùng chạy vào trú ẩn cùng lúc, nơi an toàn trở nên chật chội. Giá vàng bị thổi lên không phải vì khan hiếm, mà vì sợ hãi. Điều nghịch lý là, chính hành động tìm an toàn lại khiến thị trường trở nên nguy hiểm. Khi tất cả đều mua, ai sẽ còn là người mua tiếp theo? Khi không còn ai mua nữa, giá tất yếu phải điều chỉnh. Tâm lý trú ẩn biến thành bẫy giá đỉnh, và nỗi sợ hãi ban đầu lại quay trở lại, mạnh mẽ hơn gấp đôi. Thực tế chứng minh, trong mọi chu kỳ tài chính lớn, từ bong bóng.com đến khủng hoảng 2008, vàng tăng mạnh khi thế giới hoảng loạn, nhưng giảm nhanh khi nỗi sợ dịu đi. Nó không phải kẻ phản bội, mà chỉ là tấm gương trung thực nhất phản ánh tâm lý con người. Thị trường vàng, sân khấu của niềm tin. Sau tất cả, có thể nói giá vàng năm 2025 không đơn thuần được quyết định bởi cung, cầu vật chất, mà bởi cung, cầu niềm tin. Chính sách tiền tệ, căng thẳng địa chính trị, động thái của ngân hàng trung ương hay lời đồn trên mạng, tất cả cùng tạo nên một mạng lưới cảm xúc phức tạp mà vàng chỉ là biểu hiện cuối cùng. Cơn sóng vàng 2025 vì thế không chỉ là một biến động kinh tế, mà là một thí nghiệm xã hội quy mô toàn cầu, nơi con người được nhìn thấy chính mình giữa tham vọng, nỗi sợ và khát vọng an toàn. Khi giá vàng tăng, đó là lúc niềm tin vào tương lai đang giảm. Khi giá vàng rơi, đó là dấu hiệu rằng chúng ta đã tạm thời bớt lo âu. Những bàn tay vô hình không chỉ là ngân hàng trung ương hay các quỹ đầu tư, mà còn là bàn tay của tâm lý con người, thứ sức mạnh mềm nhưng bền bỉ, có thể kéo cả thế giới lên cao hoặc đẩy nó rơi xuống vực. Và chính điều đó khiến vàng, thứ kim loại lặng im, trở thành tấm gương sáng nhất phản chiếu sự hỗn loạn của thời đại. Khi bụi vàng vẫn còn lơ lửng trong không khí sau cú sập lịch sử tháng 10 năm 2025, cả thế giới tài chính đang tự hỏi, đây là dấu chấm hết hay chỉ là dấu phẩy trong một chu kỳ mới? Câu hỏi ấy vang lên ở mọi cấp độ, từ phòng giao dịch phố Wall đến tiệm vàng nhỏ ở Hà Nội. Sau cơn cuồng phong của giá,
Điều còn lại là sự tỉnh táo, điều gì sẽ xảy ra tiếp theo? Vàng sẽ sụp đổ tiếp, phục hồi ngoạn mục hay chỉ lặng lẽ dao động trong một vùng bất ổn mới? Để hiểu được tương lai, cần nhìn vàng không chỉ bằng biểu đồ giá, mà bằng nguyên lý vận động của niềm tin và rủi ro. Vàng không tự tăng hay giảm, chính các yếu tố vĩ mô, chính sách tiền tệ và tâm lý con người mới là người kéo sợi dây định mệnh của nó. Và tương lai trước mắt của vàng có thể được phác họa qua 3 kịch bản chính, như 3 con đường chia nhánh từ cùng một điểm khởi đầu, cơn sốt vàng 2025. Kịch bản thứ nhất, vàng sụp đổ tiếp khi niềm tin quay lại với đồng USD. Đồng USD tiếp tục mạnh lên, lợi suất trái phiếu Mỹ tăng cao và Fed duy trì lãi suất ở mức thực dương. Điều đó có nghĩa nắm giữ tiền mặt hoặc trái phiếu lại trở nên hấp dẫn hơn vàng. Nhà đầu tư lớn, những người kiểm soát dòng vốn hàng nghìn tỷ đô, sẽ chuyển danh mục khỏi vàng để tìm kiếm lợi tức ổn định hơn. Tại sao điều này quan trọng? Vì hơn 70% giá trị giao dịch vàng toàn cầu hiện nay là giao dịch tài chính, không phải vật chất. Khi tiền thông minh rời đi, giá vàng không thể đứng vững. Hiện tượng chốt lời hàng loạt, vốn đã manh nha sau cú đỉnh 4.381 USD ounce có thể tái diễn, kéo giá vàng rơi về vùng 3.800 đến 4.000 USD, thậm chí thấp hơn nếu các quỹ ETF bán tháo. Ở góc độ tâm lý, sau một chu kỳ tăng nóng, thị trường luôn cần giải nhiệt. Những người mua đỉnh sẽ bị kẹt vốn, còn những nhà đầu tư mới thì chần chừ. Lúc ấy, vàng bị xem như đỉnh cũ, một biểu tượng của sự sợ hãi hơn là cơ hội. Tác động. Với nhà đầu tư cá nhân, người mua đỉnh chịu thiệt hại lớn, niềm tin lung lay, nhưng người có tầm nhìn dài hạn sẽ xem đây là cơ hội mua rẻ tài sản tốt. Với doanh nghiệp, các công ty trang sức, xuất khẩu kim loại quý sẽ tạm được hưởng lợi vì chi phí nguyên liệu giảm. Với chính phủ, giá vàng giảm có thể giúp hạ nhiệt lạm phát kỳ vọng, ổn định tỷ giá, nhưng cũng làm giảm hấp dẫn của dự trữ vàng trong cơ cấu tài chính quốc gia. Kịch bản này phù hợp nếu kinh tế Mỹ hạ cánh mềm, lạm phát quay lại vùng 2% và xung đột địa chính trị tạm lắng. Nói cách khác, vàng sụp đổ khi thế giới bớt sợ. Kịch bản thứ hai, vàng phục hồi mạnh khi bất ổn lại bùng lên. Trái ngược hoàn toàn, kịch bản này vẽ ra viễn cảnh vàng trở lại đường đua tăng giá, thậm chí vượt qua đỉnh cũ. Điều đó sẽ xảy ra nếu 3 yếu tố cùng hội tụ. Fed đảo chiều chính sách, bắt đầu cắt giảm mạnh lãi suất để cứu tăng trưởng. Địa chính trị leo thang, xung đột mở rộng ở Trung Đông hoặc căng thẳng Mỹ-Trung tái bùng phát. Ngân hàng trung ương các nước tiếp tục mua dòng để giảm phụ thuộc USD. Trong bối cảnh ấy, dòng tiền toàn cầu lại ồ ạt chảy vào vàng như một nơi trú ẩn, không chỉ từ nhà đầu tư cá nhân mà còn từ các quỹ đầu tư và tổ chức quốc gia. Các chuyên gia của JP Morgan từng cảnh báo, nếu Fed cắt lãi suất sớm, vàng có thể vượt 5.000 USD ounce trong năm tới. Điều khiến kịch bản này hấp dẫn chính là yếu tố tâm lý phục thù của nhà đầu tư. Sau cú sập, nhiều người không chịu nổi việc bán mất đáy nên khi giá hồi, họ lại đổ vào mua bù. Kết quả là vòng xoáy tăng mới hình thành, lần này còn mạnh hơn trước, bởi nó được nuôi bằng cả lòng tham lẫn nỗi tiếc nuối. Tác động. Với nhà đầu tư cá nhân, ai còn giữ vàng sẽ thấy tài sản phục hồi mạnh. Tuy nhiên, đây cũng là lúc dễ xuất hiện ảo giác chiến thắng, khiến nhiều người lao vào mua thêm đúng lúc rủi ro bắt đầu tăng. Với doanh nghiệp, chi phí nguyên liệu tăng, lợi nhuận sản xuất trang sức sụt giảm, nhưng các công ty khai thác vàng, ngân hàng dự trữ lại hưởng lợi. Với chính phủ, giá vàng cao làm tăng giá trị dự trữ quốc gia, nhưng cũng gây áp lực lạm phát và tâm lý đầu cơ trong dân. Kịch bản này có thể diễn ra nếu kinh tế toàn cầu rơi vào suy thoái nhẹ, hoặc các cú sốc bất ngờ như khủng bố, khủng hoảng nợ hay chiến tranh thương mại quay lại. Khi thế giới run rẩy, vàng như một phản xạ bản năng lại sáng lên. Kịch bản thứ ba, trung lập, sóng ngầm trong vùng dao động. Giữa hai cực tăng và giảm, kịch bản trung lập là điều nhiều chuyên gia cho rằng thực tế nhất. Theo đó, giá vàng dao động quanh vùng 4.000 đến 4.400 USD ounce trong suốt 2025 đến 2026, phản ánh sự giằng co giữa niềm tin và nghi ngờ. Fed có thể cắt lãi suất nhẹ, nhưng không đủ để kích thích tăng trưởng mạnh. Địa chính trị vẫn nóng, nhưng chưa tới mức khủng hoảng. Đồng USD yếu đi nhưng chưa sụp đổ. Kết quả là vàng giữ vai trò thước đo ổn định trong bất ổn, không còn là cơn sóng thần, mà là thủy triều lên xuống theo chu kỳ. Trong bối cảnh này, chiến lược thông minh nhất là phòng hộ và trung bình giá. Nhà đầu tư không nên đánh cược tất tay, mà chia nhỏ danh mục, mua tích lũy khi giá điều chỉnh và bán từng phần khi vàng vượt đỉnh ngắn hạn. Tác động. Với cá nhân, đây là giai đoạn phù hợp để giữ vàng trong danh mục như tài sản phòng vệ 10 đến 20%, chứ không phải công cụ đầu cơ. Với doanh nghiệp, có thể hoạch định chi phí ổn định hơn, giảm rủi ro biến động nguyên liệu.
Với chính phủ, đây là cơ hội củng cố dự trữ vàng, bình ổn thị trường nội địa và thiết lập sàn giao dịch vàng minh bạch như một van an toàn cho hệ thống tài chính. Kịch bản trung lập là lời nhắc rằng không phải lúc nào thị trường cũng cần đỉnh hay đáy. Đôi khi, ổn định mới là chiến thắng lớn nhất. Kịch bản, ba hướng khác nhau, nhưng đều dẫn về một chân lý, vàng không chỉ là hàng hóa, mà là phong vũ biểu của niềm tin kinh tế. Khi niềm tin lung lay, vàng tăng. Khi niềm tin phục hồi, vàng giảm. Do đó, thay vì chạy theo từng cú nhấp nháy của biểu đồ, điều quan trọng là hiểu điều gì đang thực sự khiến con người tin hay sợ. Với nhà đầu tư cá nhân, bài học là kỷ luật và bình tĩnh, không FOMO, không đu đỉnh, hãy xem vàng như công cụ phòng hộ, không phải canh bạc. Với doanh nghiệp, cần quản trị rủi ro bằng hợp đồng kỳ hạn, tránh phụ thuộc vào cảm xúc thị trường. Với chính phủ, cần nhìn xa hơn biến động ngắn hạn, xây dựng sàn vàng quốc gia, minh bạch nhập khẩu và huy động vàng trong dân thành nguồn lực phát triển, đó mới là cơ hội thật sự giữa bão giá. Bởi cuối cùng, giá vàng chỉ là cái cớ để thế giới nhìn lại chính mình. Nó tăng không phải vì vàng thay đổi, mà vì chúng ta thay đổi cách nhìn về rủi ro. Và giữa những đợt sóng dữ, người chiến thắng không phải kẻ nhanh tay nhất, mà là người hiểu rõ nhất rằng vàng không nói dối, nó chỉ phản chiếu sự thật của lòng người. Sau những cơn sóng dữ của năm 2025, vàng đã phơi bày một sự thật trần trụi, chúng ta không chỉ thiếu vàng, mà thiếu cả niềm tin và cách quản trị vàng. Từ hàng trăm tấn vàng đang ngủ yên trong dân, đến những cuộc xếp hàng hỗn loạn, mỗi cảnh tượng đều phản chiếu một bài toán cũ, làm sao để biến thứ tài sản bất động này thành nguồn lực sống cho nền kinh tế. Câu trả lời không nằm ở việc cấm hay thả nổi, mà ở xây dựng một hệ sinh thái vàng minh bạch, thông minh và đáng tin. Một sàn giao dịch vàng quốc gia, nơi giá được niêm yết công khai, giao dịch được chuẩn hóa và dòng tiền được kiểm soát chặt chẽ, sẽ là bước đi đầu tiên. Khi thị trường vận hành minh bạch, vàng không còn là hàng hóa cảm xúc mà trở thành một cấu phần của thị trường tài chính hiện đại. Cùng với đó, chính sách nhập khẩu rõ ràng và cơ chế huy động vàng trong dân thông qua chứng chỉ, gửi vàng hoặc mã hóa tài sản sẽ giúp vàng thật sự sống, sinh lời cho người sở hữu và tạo giá trị cho quốc gia. Thế giới đã đi trước Việt Nam trong con đường này. Ấn Độ từng khủng hoảng vì người dân gom hàng nghìn tấn vàng cất giữ trong nhà, khiến nền kinh tế thiếu vốn. Họ đã giải bài toán ấy bằng chương trình huy động vàng, cho phép người dân gửi vàng nhận lãi suất và quy đổi chứng chỉ giao dịch. Thổ Nhĩ Kỳ cũng thành công khi thu hút hàng trăm tấn vàng từ dân vào ngân hàng, giúp tăng dự trữ ngoại hối và ổn định đồng Lyra. Trung Quốc lại biến vàng thành ngành công nghiệp, từ chế tác, xuất khẩu đến dự trữ quốc gia, tạo nên chuỗi giá trị khép kín mang lại hàng tỷ USD mỗi năm. Với Việt Nam, ước tính 50 tỷ USD vàng trong dân, tương đương nửa lượng dự trữ ngoại hối quốc gia, đang là mỏ vốn khổng lồ chưa được khai thác. Nếu được huy động đúng cách, số vàng ấy có thể trở thành động lực cho hạ tầng, công nghiệp chế tác, xuất khẩu trang sức và quan trọng nhất là niềm tin vào đồng Việt Nam. Nhưng điều kiện tiên quyết để làm được điều đó không phải là sắc lệnh, mà là niềm tin, luật chơi minh bạch, cơ chế tự nguyện, an toàn, sinh lợi. Vàng sau cùng vẫn chỉ là kim loại vô tri, nhưng qua cách con người ứng xử với nó, ta thấy rõ những cung bậc của tham lam, sợ hãi, niềm tin và kỷ luật. Khi vàng trở thành công cụ đầu cơ, nó khiến xã hội hoảng loạn, khi được đặt đúng vai trò, nó trở thành biểu tượng của sự ổn định và tự cường. Bởi thế, bài học của vàng không chỉ là bài học kinh tế, đó là bài học về con người. Khi chúng ta hiểu vàng, chúng ta cũng hiểu chính nền kinh tế và hiểu chính mình. Vâng, và để không bỏ lỡ những phân tích chuyên sâu, gần gũi và thiết thực như thế này, quý vị và các bạn đừng quên đăng ký kênh web Giáo dục TV, bật chuông thông báo ngay bây giờ. Chỉ một cú nhấp chuột thôi, quý vị và các bạn sẽ luôn đồng hành cùng chúng tôi trên hành trình cập nhật kiến thức về luật đất đai, kinh tế và đầu tư bất động sản. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các số tiếp theo của web Giáo dục TV.